bố mẹ và các bé đến với Shop Trẻ Thơ TV. Trong chương trình hôm nay chúng ta sẽ cùng trải nghiệm sản phẩm đồ chơi đang rất hot hiện nay, đó chính là kệ chữ A Việt Nam ngôi nhà tuổi thơ có âm thanh dành cho trẻ từ 3 tháng tuổi trở lên. Đồ chơi kệ chữ A Antona ngôi nhà tuổi thơ có âm thanh bao gồm 4 chân kệ và một khung ngang treo đồ chơi xúc xắc bắt mắt với hộp nhạc ở giữa phát ra các bản nhạc khiến bé thích thú. Sản phẩm được thiết kế sáng tạo phù hợp với từng giai đoạn phát triển của bé, giúp bé phát triển toàn diện về thị giác, thính giác và xúc giác. Với các món đồ chơi nhiều màu sắc bắt mắt được treo ở các vị trí với độ cao khác nhau, phù hợp với các tư thế cũng như từng giai đoạn phát triển của bé. Bé có thể nằm hoặc ngồi với tay chơi các món đồ chơi. Đặc biệt hơn là món đồ chơi phát nhạc với 2 bài Twinkle Twinkle Little Star và Chúc Bé Ngủ Ngon, có 3 nút điều chỉnh với 1 nút nguồn, 2 nút chuyển bài. Sau khi ấn nút nguồn, đèn sẽ báo hiệu chuyển màu đỏ. Các bố mẹ sẽ nhấn vào 2 nút còn lại để chuyển bản nhạc cho bé. Bản nhạc Twinkle Twinkle Little Star thường dùng trong lúc bé chơi và bé ăn, và bài hát Chúc Bé Ngủ Ngon thường dùng để ru bé ngủ. Các bố mẹ thân mến, việc lắp ráp một chiếc kệ chữ A hoàn chỉnh cho bé rất đơn giản. Chúng ta cần có một bộ dụng cụ lắp chân kệ, một khung ngang treo đồ chơi và 3 món đồ chơi với một món đồ chơi sử dụng pin để phát ra các bản nhạc. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng tiến hành lắp kệ chữ A cho bé. Đầu tiên là lắp chân kệ. Sau khi lắp xong khung treo đồ chơi, chúng ta tiến hành treo các món đồ chơi lên. Như vậy là chúng ta đã có một chiếc kệ chữ A hoàn chỉnh cho bé. Các bố mẹ thân mến, chiếc kệ chữ A Antona ngôi nhà tuổi thơ có âm thanh là đồ chơi an toàn và mang lại rất nhiều lợi ích cho bé. Vậy thì còn chần chờ gì nữa mà các bố mẹ không lựa chọn ngay cho bé yêu nhà mình? Mọi thông tin chi tiết về sản phẩm, các bố mẹ hãy liên hệ hotline miễn phí 1800 6066 hoặc truy cập website shoptrethơ.com.vn. Các bố mẹ còn câu hỏi nào về sản phẩm này hãy comment ngay bên dưới, Shop Trẻ Thơ TV sẽ sẵn sàng giải đáp. Nếu thấy chương trình hữu ích hãy nhấn theo dõi, like và chia sẻ ngay hôm nay. Còn bây giờ, Shop Trẻ Thơ TV xin kính chào và hẹn gặp lại!